Nằm trong khuôn viên của Vương cung Thánh đường Thánh Phêrô nổi tiếng thế giới hay St. Peter's Basilica không chỉ là một nhà thờ đơn thuần. Nơi đây còn tồn tại một trong những trung tâm nghiên cứu quan trọng bậc nhất thế giới, mang tên Văn khố Tông tòa Vatican. Trước tiên, cần phân biệt rõ giữa Thư viện Vatican và Văn khố Tông tòa Vatican. Nếu Thư viện Vatican là tâm huyết cả đời của giáo hoàng Nicholas V và chỉ được thành lập vào năm 1475 dưới triều đại của người kế vị ông, giáo hoàng Sixtus IV, thì Văn khố Tông tòa Vatican chỉ là một phần nhỏ được tách ra từ Thư viện Vatican vào đầu thế kỷ thứ 17 dưới lệnh của giáo hoàng Paul V. Văn khố này chứa hàng triệu tài liệu lịch sử vô giá, trải dài suốt 12 thế kỷ, và nếu chúng ta xếp hết các kệ tài liệu này liền kề nhau, thì những giấy tờ, tài liệu, giấy da này sẽ trải dài lên đến 85 km. Tương tự các kho lưu trữ khác như Thư viện Anh Quốc hay Thư viện Quốc hội Hoa Kỳ, không phải ai cũng có thể tiếp cận Văn khố Tông tòa Vatican. Địa điểm này chỉ mở cửa cho những học giả được lựa chọn. Bạn sẽ cần giấy giới thiệu từ một học giả thuộc một tổ chức nghiên cứu có uy tín. Sau đó, bạn phải điền và nộp kèm một mẫu đơn đăng ký, trong đó nêu rõ lĩnh vực mà bạn quan tâm cùng thời điểm mong muốn vào văn khố. Sau khi đơn đăng ký được phê duyệt, bạn sẽ nhận được thẻ thông hành để vào văn khố. Mỗi ngày chỉ có tối đa 60 nhà nghiên cứu được vào khu vực này. Cần lưu ý rằng bạn chỉ được mang theo giấy, bút chì và máy tính xách tay vào trong. Việc mang mực, bút hoặc bất kỳ máy ảnh kỹ thuật số nào vào khu vực này đều bị nghiêm cấm. Ngoài nhiều bản thảo vô giá, Văn khố Tông tòa Vatican còn được đồn đại là nơi lưu giữ nhiều bí mật đen tối của thế giới. Một trong số đó là huyền thoại mang tên cỗ máy thời gian Chronovisor. Dù chưa có bất cứ bằng chứng cụ thể nào được đưa ra, song sự tồn tại của thiết bị trên từng được nhắc đến trong cuốn sách Le Nouveau Mystère du Vatican hay Bí ẩn mới của Vatican của linh mục Vatican François Brun vào năm 2002. Theo tài liệu này, cha Pellegrino Enetti chính là người tạo nên cỗ máy trên với sự giúp đỡ của một nhóm gồm nhiều nhà khoa học, trong đó có nhà vật lý nổi tiếng Enrico Fermi, người từng đạt giải thưởng lớn về vật lý năm 1938, và Wernher von Braun, một cựu thành viên Đức Quốc xã nhưng sau đó đã làm việc cho các dự án đưa con người lên mặt trăng của NASA. Thiết bị này được cho là có thể thu tín hiệu âm thanh và ánh sáng thuộc mọi bước sóng, từ đó cho phép người dùng nhìn thấu các sự kiện trong quá khứ, thậm chí bao gồm cả sự kiện Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá. Vào ngày 2 tháng 5 năm 1972, tạp chí La Domenica del Corriere của Ý đã đăng một bài báo với tựa đề tạm dịch là đã phát minh ra cỗ máy chụp ảnh được quá khứ, và kèm theo một bức ảnh mà cha Enetti cho rằng được chụp bằng Chronovisor cho thấy cảnh Chúa Giêsu bị đóng đinh bởi người La Mã. Bài báo đó còn nói thêm rằng cha Enetti đã chứng kiến bữa ăn tối cuối cùng và thậm chí còn lưu giữ một bức ảnh về sự kiện đó như một kỷ vật cá nhân. Trước khi qua đời vào năm 1994, cha Enetti liên tục khẳng định rằng Chronovisor đã bị Vatican che giấu nhằm ngăn nó bị lạm dụng. Thậm chí trước đó, vào năm 1988, Vatican còn ban hành một sắc lệnh tuyên bố rằng bất kỳ ai sử dụng một thiết bị như vậy sẽ bị vạ tuyệt thông hay bị khai trừ khỏi giáo hội. Tất nhiên, ý tưởng về Chronovisor vấp phải rất nhiều ngờ vực. Họ lập luận rằng các bức ảnh từ bài báo năm 1972 này chỉ là bản sao của một bức tượng tại một nhà thờ ở Umbrian. Tạp chí Paracelsus cũng chỉ ra rằng Chronovisor có thiết kế gần giống với một thiết bị được mô tả trong một cuốn tiểu thuyết khoa học viễn tưởng từ năm 1947. Thậm chí còn có ý kiến khẳng định rằng cha Enetti đã bịa ra toàn bộ câu chuyện vì một lý do nào đó. Tuy nhiên, khi cả von Braun, Fermi, cha Enetti và linh mục Brun đều đã qua đời, tất cả những gì còn lại về Chronovisor chỉ là một bí ẩn không thể giải đáp. Nếu cỗ máy thực sự tồn tại và bạn có cơ hội sử dụng nó, bạn sẽ muốn chứng kiến lại sự kiện lịch sử nào? Comment bên dưới câu trả lời của mình nhé. Có thể một số bạn đã từng nghe qua câu chuyện về 3 bí mật của Fatima trước đây, kể về việc 3 đứa trẻ chăn cừu người Bồ Đào Nha, Lucia, Francisco và Jacinta, đã được Đức Mẹ Maria cho biết về 3 bí mật vào ngày 13 tháng 5 năm 1917 và nhiều lần sau đó. 2 trong số đó đã được Lucia tiết lộ bằng văn bản vào những năm 1940. Bí mật thứ 3 được niêm phong trong một phong bì dán kính và giữ bí mật trong suốt thế kỷ thứ 20. Mãi đến năm 2000, Vatican mới tiết lộ toàn văn bí mật thứ 3 của Fatima, cho biết thị kiến năm 1917 báo trước vụ ám sát giáo hoàng John Paul II vào năm 1981.
Bức thư viết tay đó mô tả hình ảnh một giám mục mặc áo trắng bị sát hại bởi đạn và cung tên, người mà Vatican xác định là giáo hoàng John Paul II. Đức Giáo hoàng thật sự đã bị bắn và bị thương nặng tại quảng trường Thánh Phêrô bởi tay súng người Thổ Nhĩ Kỳ Mehmet Ali Akka vào ngày 13 tháng 5 năm 1981, đúng 64 năm sau khi các đứa trẻ chăn cừu nhìn thấy Đức Mẹ Maria lần đầu tiên. Dù thông tin chính thức đã được công bố, song nhiều người vẫn không tin đó là bí mật thật sự. Thay vào đó, nhiều người nghi ngờ rằng bí mật phải là một điều gì đó nghiêm trọng hơn như sự tan rã của giáo hội hoặc ngày tận thế. Và mọi ngờ vực đó đều chỉ về văn khố tông tòa Vatican là địa điểm nắm giữ sự thật về bí mật thứ ba của Fatima. Khi nói về văn khố tông tòa Vatican, sẽ là một thiếu sót lớn nếu không đề cập đến các kho báu mà địa điểm này đang nắm giữ. Kho báu ở đây chính là những tài liệu và giấy tờ quý giá có niên đại từ tận thế kỷ thứ 8. Một trong số đó bao gồm sắc lệnh Inter Caetera năm 1493 do giáo hoàng Alexander VI ban hành nhằm phân chia lãnh thổ giữa Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha, tuyên bố hủy hôn của vua Henry VIII với vương hậu Catherine xứ Aragon để cưới Anne Boleyn, dẫn đến việc thành lập giáo hội Anh vào năm 1534, và thậm chí cả những ghi chú liên quan đến phiên tòa xét xử nhà thiên văn học Galileo của tòa án dị giáo La Mã vào năm 1633, kết án ông là kẻ dị giáo vì dạy rằng trái đất quay quanh mặt trời. Bên cạnh những bản thảo vô giá đó, văn khố tông tòa Vatican còn được cho đang lưu giữ một tài liệu thậm chí còn đen tối hơn có tên là Grand Grimoire, đôi khi được gọi là rồng đỏ. Từ Grimoire bắt nguồn từ một từ tiếng Pháp cổ là grammaire, có nghĩa là ngữ pháp. Nó ám chỉ các cuốn sách nói chung, đặc biệt là những cuốn sách được viết bằng tiếng Latin. Tuy nhiên, theo thời gian, ý nghĩa của nó đã thay đổi và cuối cùng gắn liền với những điều huyền bí, chứa đựng thông tin về mọi loại phép thuật, bao gồm việc tạo ra bùa hộ mệnh và bùa chú, niệm phép và việc triệu hồi những sinh vật siêu nhiên, chẳng hạn như thiên thần và ác quỷ. Và Grand Grimoire được cho là cuốn sách huyền bí nhất còn tồn tại, chứa đựng cách thức chiêu hồn Lucifer Rofocal, một con quỷ phụ trách địa ngục của Lucifer. Theo truyền thuyết, quyển sách này được viết vào thế kỷ thứ 16 bởi một nhân vật tên là Horonius, một người Ai Cập sống tại Thebes bị quỷ ám. Ngày nay, khi tìm kiếm Grand Grimoire trên Google, bạn có thể tìm thấy nhiều phiên bản khác nhau có cùng tên của quyển sách này. Bạn thậm chí còn có thể mua một bản sao như thế trên Amazon. Tuy nhiên, nhiều người khẳng định rằng cuốn Grand Grimoire nguyên bản đang được lưu giữ trong văn khố tông tòa Vatican. Những gì bạn tìm thấy trên Internet chỉ là một đoạn trích nhỏ hoặc một tài liệu hoàn toàn khác với quyển Grand Grimoire thật sự. Vào ngày 28 tháng 10 năm 2019, Giáo hoàng Francis đã ban hành tự sắc quy định việc đổi tên từ Vatican Secret Archive thành Vatican Apostolic Archive hay văn khố tông tòa Vatican. Về cơ bản, tự sắc là một tài liệu được ban hành dựa trên sáng kiến riêng của giáo hoàng và được đích thân giáo hoàng ký. Nó thường được sử dụng để thành lập các tổ chức, ban phát ân huệ cho cá nhân hoặc tổ chức, hoặc thực hiện những thay đổi nhỏ trong giáo hội, như trong trường hợp này là thay đổi tên của văn khố tông tòa Vatican. Đó không phải là điều tôi muốn đề cập trong phần này. Điều tôi muốn nhấn mạnh ở đây là lý do giáo hoàng lại muốn đổi tên cơ quan này. Tất cả bắt nguồn từ một sai lầm dịch thuật tai hại. Ban đầu, văn khố Vatican được đặt tên là Archivum Secretum Apostolicum Vaticanum vào năm 1610. Kể từ đó, người ta thường hiểu lầm từ secretum là bí mật, trong khi nó chỉ đơn giản có nghĩa là cá nhân hoặc riêng tư. Vì vậy, việc đổi tên văn khố được xem là cần thiết để loại bỏ mọi ý nghĩa tiêu cực bắt nguồn từ từ Latin đó. Cái tên mới có nghĩa là văn khố riêng của giáo hoàng. Tuy nhiên, trên thực tế, văn khố tông tòa Vatican đã không được công chúng biết đến trong hàng trăm năm, cho nên xét ở góc độ đó, mọi người vẫn có lý khi gán từ khóa bí mật cho địa điểm này, ít nhất là trong mắt những người không thể tiếp cận nơi đây. Nếu thấy hay, hãy ấn like video và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung mới nhất ra trong tương lai. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người.